And ESWOG, everybody knows ESWOG, International Society of Ultrasounding OBGYN, and they have the guidelines for CNS, the fetal brain. ISO thì chúng ta đều biết là cái hiệp hội siêu âm sản phụ khoa quốc tế thì riêng về cái mảng siêu âm thần kinh thai thì họ có một cái mảng riêng về những cái guideline, những cái điều mình hướng dẫn thực hành siêu âm thần kinh thai. And part 1 and part 2. The ISO guidelines CNS part 1 is for screening. So every day, day to day, you are doing the screening of the fetal brain. However, thì cái phần hướng dẫn của trong cái hướng dẫn là thực hành lâm sàng của ISO thì có hai phần. Phần 1 là để dành cho tầm soát những cái bất thường não. However, if you have something wrong or some suspicion of having the fetal brain abnormality, you have to go to the targeted neurosonography. Thì là thông qua cái phần 1 này thì mình sẽ biết được cái cách để mà mình sàng lọc, và khi mà mình phát hiện ra những cái bất thường qua cái quá trình sàng lọc thì mình sẽ đi tiếp tới bước 2 là mình sẽ siêu âm thần kinh chính xác. And that is a targeted neurosonography is written in the part 2 guideline. Phần siêu âm đánh giá thần kinh chính xác sẽ đã được viết vào trong cái phần hướng dẫn thực hành lâm sàng phần 2 của ISO. Of course, recently, owing to the technology, ultrasound technology, if you use the abdominal sonography, you can see inside of the brain very well. However, if you use a transvaginal ultrasound, from the anterior fontanelle, it is much more. Thông thường thì chúng ta thực hiện cái siêu âm thần kinh trung ương thì là thông qua cái siêu âm ngã bụng, nhưng mà với những cái phát triển, đặc biệt là phát triển của cái đầu dò âm đạo, với cái độ phân giải cao thì là mình sẽ có thể đánh giá được thần kinh trung ương qua cái siêu âm ngã âm đạo rất là tốt, đặc biệt là khi mình nhìn qua được cái top trước. And actually, if you use the ultrasound from here, from anterior fontanelle, you can look at the brain in the sagittal and coronal planes. Và bằng cái đầu dò âm đạo với cái độ phân giải cao thì mình có thể phát hiện đánh giá được não của thai qua cái mặt cắt sagittal cũng như là mặt cắt coronal. Here you can see this is the sagittal section, and this one is a coronal section. Thì đây là hai cái ví dụ mình siêu âm bằng âm đạo qua cái mặt cắt sagittal cũng như là coronal. And this is the coronal section from the anterior to the posterior. Anterior to the posterior. Thì đây là 4 cái mặt cắt chuẩn đi theo mặt cắt coronal từ phía trước ra phía sau của não thai. You can see the very the beautiful structure of the brain like that. Thì mình sẽ thấy rất là rõ những cái cấu trúc não thai qua cái đầu dò âm đạo. So the ultrasound window is from the anterior fontanelle and sagittal suture and posterior fontanelle. Thì cái cửa sổ siêu âm qua cái đầu dò âm đạo là cái thóp trước và đi dọc theo cái rãnh liên thóp và đi tới cái thóp sau. Okay. So here this is the rear scan. Đây là một cái ví dụ mà cô thực hiện là siêu âm ở tại trung tâm của cô. And here, this is the anterior fontanelle. So I would like to approach the anterior fontanelle like this. Okay. Cô đang hướng dẫn để mình đẩy chỉnh cái vị trí cái đầu dò để mà đưa tới cái thóp trước. And you can see the coronal and sagittal section very clear. Để cái mặt coronal mình có thể thấy rất là rõ được thông qua cái thóp trước. And if there is after 26 weeks of gestation, you can see this gyration is olfactory subside. Cái này là cái hình ảnh của một cái siêu âm não thai sau 26 tuần. So after 25 weeks of gestation, you can see the very clear gyrification like this. Là mình sẽ thấy được cái rãnh não rất là rõ.
And this is the sidestep section. You can see the corpus callosum here. Đây là cái mặt cắt dọc giữa, mình thấy rõ được tay chai. And this is the parasistal section here. You can see, you can see the lateral ventricle, and inside of the lateral ventricle, you can see the choroid bridges. Thì đây là mình sẽ chết ngang qua, mình có một cái mặt phẳng chết thì mình thấy rõ về cái não thất bên cũng như là cái đám And here, this is from the posterior fontanelle. Và đây là cái hình ảnh khi mà mình chiếu qua cái hố sau, cái thóp sau. If you use posterior fontanelle, the posterior fossa, the cerebellum and brainstem, that is much more approachable. Thì thông qua cái việc mà mình nhìn qua cái thóp sau thì mình sẽ thấy rất là rõ về những cái cấu trúc của thân não, tiểu não cũng như là cái hố sau. Okay, so and also the three-dimensional ultrasound is, very helpful and supportable. Thì bên cạnh cái siêu âm 2D thì cái việc siêu âm 3 chiều thì hiện hình 3 chiều thì cũng rất là có giúp ích trong việc đánh giá bất thường não. And actually, the Israel guideline also recommend the use of 3D ultrasound. Thì trong cái khuyến cáo của Israel thì cũng có khuyến cáo về cái việc thực hành sử dụng cái hình ảnh 3 chiều trong việc đánh giá về cấu trúc não. So the transvaginal 3D neurosonography is transvaginal sonography with the 3D ultrasound. Thì tiếp theo cô sẽ nói về cái việc đánh giá cái trung ương qua cái siêu âm 3 chiều qua mấy cái đầu giờ âm đạo. There are three steps. Step number one is the 3D neurosonography acquisition. Thì có 3 cái bước để mà thực hiện cái việc này. Thứ nhất là đầu tiên là mình sẽ lấy được cái tạo được cái thông tin cái hình của 3D qua cái siêu âm trung ương. And step number two is the orthogonal view. Tiếp theo là mình cắt 3 cái mặt cắt của cái qua xương. And step number three is a brain evaluation. Và mình đánh giá về cái cấu trúc não. So now the 3D, the step one, the 3D neurosonography acquisition via anterior fontanelle. Thì đầu tiên là mình sẽ tạo được cái hình 3 chiều của não qua cái thóp trước. Okay. So here, for example, this one. This one. This is the transvaginal scan, but you cannot see here because the doors are all black here. Thì cái này là cái giống như hồi nãy cô có thực hiện thì cái này mình sẽ thấy mình sẽ chiếu qua cái thóp trước thì mình lấy được cái hình ảnh 3 chiều của não thai. So this is because this is not from the anterior fontanelle. Okay, so the same baby here. How about this? Thì cô so sánh về cái hình ảnh lúc mà mình không có cắt qua cái thóp trước với lại cái cắt qua cái thóp trước thì là sẽ đạt được cái độ This is giải much khác nhau. better visualization of the brain. Cái này quan trọng là vì nó loại bỏ được cái bóng lưng. Em thấy chị Xuân Lan cũng có một vài lần làm nhưng mà bị bóng lưng che nên đây là kỹ thuật lại. So here, this is the brain abnormality case, and so this is a very active baby. And here, okay, so this is the very good visualization, right? Đây là một cái trường hợp giãn não thất nhẹ thì thông qua cái chuyện đánh giá về cái hình ảnh qua thóp trước mình thấy rất là rõ về cái. However, I am not so satisfied with this. And then the same one, the same example, and then you can see here, and most probably that you can see here. Here you can see the posterior structure here, right? Posterior Cái structure. hình này là cái hình cô cắt với mất cái bỏ đi cái độ che của bóng lưng thì mình thấy được rõ về cái phần phía sau.
The previous one is like this. You cannot see here the black, and here you can see here the structure very clearly. Thì sau khi mình làm lại mình loại bỏ được phóng gương mình sẽ thấy rất rõ được cấu trúc não. What is the difference between the two? Thì mình có thấy được cái điểm khác nhau giữa hai cái. Here, almost the same anterior fontanelle view, but here this one, the transducer is the latter half of the anterior fontanelle, and here you can see if you put the probe in the forward, the anterior side of the anterior fontanelle, you can see more detailed brain. Này là câu chỉ về cái chuyện mà mình sẽ đặt cái đầu dò. Thì nếu mà mình đặt cái đầu dò ở phần ở nửa sau của cái thóc trước thì mình sẽ bị che, những cái hình che con gân do nó bị có cái cái dạng thiếu giác. Nhưng mà nếu mình đặt đúng thì mình sẽ đặt ngay ở trung tâm của cái thóc trước thì để đạt được cái hiệu quả tốt nhất. Okay, so this is the scan, the first step of the 3D ultrasound. Đây là cái mô phỏng về cái cách mà cô làm thì siêu âm 3D thần kinh này. And next is step 2 and 3, the brain evaluation. And there is a rule. Here, this is the 1, 2, 3, and it is for the brain A, brain B, and brain C. Thì đây là cái ba cái cửa sổ để mà mình đánh giá lúc mà mình tạo hình 3D của não thai. And then there is a rule that the brain B, you can put the anterior side in the left hand side. Thì là cái quy tắc là ở trong cái cửa sổ B là cái bên ở trên bên phải đó thì là mình sẽ để cái phần phía trước cái mặt của thai ở phía bên trái. And then here, this is the fetal left side on your right hand side. Và cái phần bên trái, phần đầu bên trái của thai thì sẽ nằm ở bên phải của mình. And here, this is the right brain on your left hand side. Và ngược lại thì là cái phần bên phải thì nằm bên trái rồi. So you can see this is the left side, this is the right side of the brain. If there is an abnormality in the right side of the brain, you can see this is the right brain abnormality. Thì đây là giúp để gọi là cái quy tắc chung trong cái chuyện mà định hướng của cái tổn thương não của thai. Okay, and here this is the 27 weeks of gestation, more advanced the gestational week, and you can see this is the corpus callosum. Thì đây là một cái trường hợp siêu âm thường quy ở thứ thai 27 tuần 5 ngày thì mình có thể thấy rõ về cái trai. And this is the sarcelle section, and here this is the coronal section. Thì mình đi qua những cái bước những cái mặt cắt cơ bản về cái sagittal cũng như là đi qua là corona. And 3D ultrasound without patient, after taking after acquiring this image, and you don't need anymore the patient, and you can evaluate the brain. Thì với những cái hệ thống máy hiện tại, đặc biệt của GE những cái video ánh sáng, thì mình có thể là không cần phải có bệnh nhân để mà mình đánh giá được cái hình ảnh. Tại thời điểm đó mình chỉ cần lấy cái hình ảnh đó, sau đó mình có thể mình nghiên cứu sau cũng được. So if the transabdominal ultrasound is only option, or if there's the condition that the big myoma, the lower part, or the breast presentation or something like that, you can use the transabdominal sonography. Thì nếu mà trong trường hợp đánh giá về kinh trung ương thì như nãy giờ mình nói về cái siêu âm đầu âm đạo, nhưng mà ngược lại một số những cái trường hợp ví dụ như là em bé nằm ở tư thế ở đôi mông hoặc là có một cái khối u sơ tử cung rất là lớn ở phía cái trên, cái việc mình thực hiện đánh giá về chuyên môn thì quay bụng cũng rất là tốt. Before this lecture, I went to the imaging ultrasound part of this hospital, and I saw the scanning. The lady doctor did the scanning, and she's doing the transabdominal sonography,
because she has a suspicion of the mild ventriculomegaly of that baby. And however, the baby is in the breech presentation, and she's trying to do transabdominal neurosonography in the sagittal section, to see the corpus callosum very beautifully. So you can do it. Thì giống như là cô mới vừa đi tham quan qua siêu âm của mình thì là bên mới vừa rồi thì là cổ có xem mà bác sĩ mình có siêu âm đánh giá thần kinh trung ương trong một cái trường hợp nghi ngờ giãn não thất á, thì là cổ khen mình là tạo hình rất là đẹp, cái em bé là tư thế là môi mông mà tạo được hình cái thể trai rất là tốt. For example, usually, here, this is the head is down. Head is down. Usually, that I do the transvaginal neurosonography. However, if you only have the transabdominal sonography, I push the fetal brain, the fetal head by the probe. Thì đây là một cái trường hợp môi đầu, thì với những cái trường hợp môi đầu thì thường cô sẽ đánh giá về thần kinh trung ương qua cái siêu âm ngã lãnh đạo. Thì như ở đây thì là cô sử dụng cái siêu âm đầu dò bụng, mục tiêu là cô muốn đẩy cái đầu của thai về cái thể tốt. You can see here there's a space, and now the baby is in the breech or transverse position. Thì giống như hình này cô đang cố đẩy nó về cái ngôi đầu để mà có thể siêu âm qua ngã âm đạo. Như cái tư thế này bé đang nằm ngang. And here you can see this is a sagittal section by transabdominal sonography, right? Cô đang tạo cái hình của mặt cắt sagittal qua ngã. And here the 90 degree of the transducer moving. You can see this is the coronal section. Và đây là việc xoay đầu dò qua 90 độ thì mình thấy được cái mặt cắt corona. And you can do the 3D ultrasound by transabdominal neurosonography. Và mình vẫn có thể thực hiện nghiệm hình 3D qua cái quần não thai qua cái siêu âm đầu dò. Okay, so therefore, that you don't be afraid to use the transabdominal sonography, to do the neurosonography. But of course, transvaginal neurosonography is much more, to get the visible, the brain abnormality or brain structure. Cho nên thì có phương tiện nào chúng ta cứ sử dụng phương tiện đó, và đặc biệt là nếu mình đánh giá về hệ thần kinh trung ương mình có thể xài đầu dò bụng rất là tốt. Nhưng mà tuy nhiên thì mình cũng biết là nếu mà đo đánh giá được qua cái ngã đầu dò âm đạo thì sẽ tốt hơn, thì nó gần hơn. And also the fetal spine is also included into the central nervous system. Thì tiếp theo là về cái đánh giá cột sống của thai, thì việc đánh giá cột sống của thai cũng rất là quan trọng trong cái việc đánh giá thần kinh trung ương. And of course, that you can see the axial brains. That you can see the vertebral laminas like this. Thì là mình có thể đây là một những cái gọi là cái hình ảnh điển hình của những cái dạng của cái thân sống khác nhau. And this is the spinal cord. Đây là cái tủy sống. And this is the conus medullaris. Cái đây là cái phần chóp tủy. And here, this is the myomeningeal. This is the abdominal one. Đây là một cái trường hợp thoát vị não não. You can see this is the spinal cord, and spinal cord is going out. Thoát vị của cái chóp tủy thì cái chóp tủy mình thấy nó tuốt ở phía dưới của cái chỗ thoát vị luôn. And also 3D image of the spine is like this. Đây là cái hình ảnh dựng hình 3D của cột sống. And here, this is the myomeningeal at 16 weeks of gestation, 3 orthogonal views. Đây là cái hình ảnh tạo hình 3 chiều của cái thoát vị quyển này tủy. And you can see this is a bony structure. Đây là một cái hình ảnh khảo sát hệ xương. And this is the same image of the surface rendering. Thì là bằng cái dựng hình mình có thể thấy rõ cái khối thoát vị. And then you can see this is the rib. Okay? Đây là cái hình cái khối xương sườn ở phía sau. This is the 12th rib. Đây là xương sườn số 12. So this is the TH12, and this is L1, L2, L3, and L4. Thì mình
dựa vào số 12 mình đếm xuống thì là cái khoảng thấp là từ khoảng L3 L4. So therefore, you can see the level of the millimeter here. Và mình tính toán được cái vị trí của khối thấp vị. Okay. So the next topic is the fetal ventriculomegaly. Tiếp theo là mình sẽ nói về giãn não thấp. Okay. So I think that you have to remember this, the ventricular system. Thì mình sẽ cần trước khi mình siêu âm thì mình cần phải nhớ về lý thuyết cái đường dẫn lưu của dịch não tủy trong não thông qua các hệ thống não thấp. Cerebrospinal fluid. That is a very difficult word. But I would like to say water. Thì là cái này là dịch não tủy thì là, trong tiếng Anh thì cái từ này nó rất là khó đọc, cổ sẽ gọi nó là nước thôi. Okay, so the water is provided in the choroid plexus. Thì mình biết là cái dịch não tủy thì sẽ được tiết ra từ cánh rốn mạch. Okay, choroid plexus is like a sponge. Cái cấu trúc nó giống như là cái miếng xốp vậy đó. And the choroid plexus produces the water, and the water is filled inside the ventricle. Thì là từ cái nước dịch não tủy từ đám rốn mạch sẽ tiết ra và đi vào trong cái não thấp. And the water is going to the third ventricle via the foramen hormonal. Thì từ não thấp bên thì là dịch não tủy sẽ đi qua cái ổ Monro đi xuống với não thấp ba. And this water is going to the fourth ventricle via aqueduct. Và thông qua cống não để đi xuống não thứ tư. And then after that, the water is going out to the brain surface and the spinal cord surface. Và sau khi qua não thứ tư thì là sẽ chan hòa xung quanh não. Okay, so the choroid plexus is producing, and the water is running and running and running all the way. Và cái sự mà tạo ra dịch não tủy này sẽ thực hiện một cách liên tục và cái dòng chảy sẽ luôn luôn là thông suốt. Okay, so many of you are using the term of hydrocephalus, but I don't like a hydrocephalus, the term of the hydrocephalus. Thì thông thường thì là hồi xưa thì mình hay sử dụng cái từ là não nước, nhưng mà cô sẽ không thích cái chữ não nước đó. Because hydrocephalus means water brain disease, right? Thì là tại vì cái chữ não nước tức là trong não thì toàn nước không. I don't like that. Cô sẽ hoàn toàn And the ventriculomegaly means, the enlargement of the ventricle. thì cô thích sử dụng cái chữ mà giãn não thấp thì cái là chỉ rõ đúng cái bệnh nguyên đó là cái não nó rất bị giãn ra thôi. I'm always using the ventriculomegaly, not the hydrocephalus. Thì luôn luôn là cô sử dụng cái thuật ngữ là ventriculomegaly, tức là giãn não thấp rồi, không bao giờ sử dụng não nước hết. But most important thing is the ventriculomegaly that causes of the ventriculomegaly. Thì đầu tiên là chúng mình sẽ nói về cái bệnh nguyên của giãn não thấp. Sometimes that is a syndromic. I mean the many diseases inside of the body with the enlarged ventricle. Thì một trong những cái đầu tiên mà mình sẽ cần phải biết nó nằm trong những cái nhóm hội chứng, bệnh lý hội chứng di truyền. Sometimes because of the craniosynostosis that is attached together of the bone. Hoặc trong những cái tình trạng mà đóng khớp sớm. Or sometimes brain injury. Hoặc có một cái tổn thương về cấu trúc não, vi mô não. Sometimes brain tumor. Hoặc là u não. And sometimes the brain developmental delay. Hoặc là sự chậm trong cái việc phát triển về cấu trúc não. It might be because of the vascular anomaly. Hoặc bất thường về máu. It might be because of the genetic variant. Hoặc là bất thường đơn gen. But sometimes this is a very big cat with a very mild ventriculomegaly. And if you see the father of the fetus, very big cat. That is familiar, right? So that is not really the disease. Nhưng mà một trong những cái vấn đề mình không nên quên, tức là có thể mình nhìn thấy những cái giãn não thấp ở trên một cái đầu to, nhưng mà nhìn lên
ví dụ như là cha cái này, người cha của bé thì mình cũng có một cái đầu to kiểu như vậy, thì nó là một cái dạng mà đầu to mình tính. And sometimes, if you see the ventriculomegaly, but just looking at the baby for several weeks, and then spontaneously ventriculomegaly resolve. Sometimes you see such kind of case. Và rất là nhiều trường hợp mình thấy có một cái hiện tình cờ là giãn não thất ở một cái thời điểm nào đó, nhưng mà theo dõi qua thời gian thì cái giãn não thất nó sẽ tự biến mất, thì cái đó nó cũng rất là tốt. So now, how to make a clinical diagnosis of the case of the ventriculomegaly. Tiếp theo thì mình sẽ đi đến cái bước để mình chẩn đoán những trường hợp giãn não thất. I think many of you are doing this, the atrial width measurement. Thì theo cô biết thì là rất là nhiều bác sĩ mình sẽ đo đạc cái phần ở đường sau. Usually only the one side. Và đặc biệt là chỉ có đo một bên thôi. But here this is very beautiful image because this is from 3D ultrasound. Cái hình này thì là So therefore, I can visualize the right and the left atrial width measurement. Cái này thì từ cái hình ảnh này thì tạo thành bởi cái siêu âm 3 chiều qua cái âm đạo, cho nên mình sẽ thấy rất là rõ cả hai bên. I told you that the most important thing is the causes of ventriculomegaly. Cô nhắc lại là nhấn mạnh là một trong những chuyện quan trọng nhất là cái nguyên nhân mà nó gây ra cái tình trạng giãn não thất. So if you measure the atrial width, is this the diagnosis? Thì cái câu hỏi là nếu mà trong trường hợp mình thấy giãn não thất trên siêu âm vậy thì có thực sự là đã là chẩn đoán chưa? I don't think so. Just a 10 millimeter, 12 millimeter, 15 millimeter. It is not the diagnosis. Ventriculomegaly is ventriculomegaly. Most important thing is the cause. Thì là cái việc mà đo đạc thì nó chỉ đơn thuần ở cái ý nghĩa là đo đạc thôi, tức là mình thấy giãn não thất, nhưng mà cái quan trọng hơn là từ đó mình sẽ định hướng tới cái chẩn đoán gì. And also, you can see this ventriculomegaly, and this ventriculomegaly, and this ventriculomegaly, all are the different shape. Can you see that? No? No. No, can you try to off? Tăng cái sáng And the pattern there. Có. sáng